gửi em cô bộ đội lái xe phạm tiến duật không thể tin là em đã qua nơi túi bom bay mù bụi đỏ đường gập gành ngổn ngang cây đồ trời lô nhô thân gỗ cơ ngang không thể tin là em đã sang nơi đất lạ trời xanh leo lèo anh đón em qua tầm đạn réo tiếng tàu càng sốt ruột bo ve em là cô bộ đội lái xe giặc đuổi bắn bốn bề lửa cháy cái buồng lái là buồng con gái vẫn cảnh hoa mềm mại cải ngang em đã qua và em đã sang đẹp lắm đấy những ngày đánh mỹ đất nước mình nhiều điều giản dị ai chưa tin rồi sẽ tin thôi